Xin chào các bạn. Trong video kỳ trước, mình đã hướng dẫn các bạn tạo database và một số công thức tính ngày, deadline trong Template Task Management. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn tạo các field Today, This Week, This Month bằng tổ hợp Source and Filters. Dành cho các bạn lần đầu đến với channel Notion for Productivity, mình thường chia sẻ các hướng dẫn giúp bạn sử dụng Notion một cách hiệu quả nhất. Các bạn hãy nhớ nút theo dõi để tìm hiểu thêm nhé. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu xem Overview Template Task của mình. Trên đầu trang mình có một callout để trích dẫn một câu nói mình rất tâm đắc của James Clear, tác giả cuốn sách Thói quen nguyên tử. Mình chỉ dịch ngắn gọn là làm việc hiệu quả nghĩa là duy trì tốc độ ổn định của vài công việc quan trọng, chứ không phải tốc độ tối đa của tất cả mọi thứ. Tiếp đến, mình có một toggle time blocking. Các bạn có thể phân chia thời gian cho deep work, shallow work, lịch học hay các hoạt động khác trong ngày. Tiếp theo là một bảng quick tasks, nó giống như một to-do list cơ bản. Mình thường cập nhật các công việc có thể hoàn thành trong thời gian ngắn và không liên quan đến project nào vào đây. Bên phải mình có các thanh thời gian progress bar. Và đây là phần quan trọng nhất trong template. Mình sẽ theo dõi và lên kế hoạch làm việc trong bảng này. Sau một thời gian sử dụng Notion thì mình thấy Timeline là view tối ưu nhất để quản lý công việc, vì mình có thể kéo thả để di chuyển các task dễ dàng. Mình có 3 view chính để lên kế hoạch làm việc trong ngày, trong tuần và trong tháng. Đầu tiên là Today Focus, hiển thị các công việc cần làm trong hôm nay và ngày mai. Các bạn có thể thấy mình chia các công việc lớn, gọi là Parent Task, thành các công việc nhỏ hơn. Con số bên cạnh chỉ ra số lượng công việc nhỏ chưa hoàn thành. Để xem tất cả công việc trong nhóm lớn này, bạn chỉ cần click vào để mở trang. Sau đó, bạn có thể lên kế hoạch, thêm công việc, chọn thời gian thực hiện, vân vân. Trong This Week Focus thì mình có thể xem các công việc đã hoặc chưa hoàn thành trong tuần. This Month là một calendar để xem tổng quan các công việc và sự kiện quan trọng trong tháng. Tiếp theo là Show on Table. Tất cả thông tin chi tiết hiện ra ở đây. Mình thường sử dụng bảng này khi cần thêm hoặc điều chỉnh công thức. Để tạo liên kết giữa Subtask và Parent Task Properties thì mình sẽ hướng dẫn trong phần sau nhé. Mình cũng liên kết Parent Task với Project Database để theo dõi tiến độ các dự án. Category mình dùng để phân loại các task mang tính công việc hay cá nhân. Mình dùng Task để phân loại tính chất công việc. Priority để phân loại các mức độ ưu tiên. Status là trạng thái công việc. Ngoài ra, cụm Done checkbox mình dùng để tích nhanh các subtask. Kế đến là due date, nghĩa là ngày thực hiện công việc. Progress property cho mình biết phần trăm đã hoàn thành trong parent task. Và mình sử dụng công thức để tạo các thanh progress bar tương ứng. Mình cũng tạo một công thức hiện thông báo deadline. Cụm recurring này mình dùng cho các công việc mang tính lặp lại. Và cuối cùng là một relation liên kết với Personal Notes Database. Trong Archive View sẽ lọc các task mình đã hoàn thành. Bạn vừa rồi mình chỉ cho hiển thị các Parent Task, Subtask và Quick Task. Còn bảng bên dưới mình dành riêng để hiện các meeting, event và recurring tasks. Ngoài ra mình có Calendar View để xem tất cả sự kiện trong tháng. Phía bên dưới mình có bảng hiển thị các Parent Task Progress. Nó giúp mình nhanh chóng nắm bắt tiến độ và deadline của các nhóm công việc lớn. Và cuối cùng là một Linked View of Database từ Template Goals để nhắc mình về các mục tiêu lớn trong tháng. Để tạo database này thì cũng mất khá nhiều thời gian đó. Các bạn có thể vào đường link trong description để lấy template nếu muốn. Nếu bạn muốn học thêm về Notion thì bây giờ cùng mình tạo template này nhé. Tiếp tục với database kỳ trước, mình đã tạo thêm các ví dụ để các bạn dễ hình dung hơn. Mình sẽ sắp xếp thứ tự các công việc theo ngày thực hiện giảm dần. Sau đó đổi tên view thành Show All. Mình sẽ duplicate table view này và đặt tên là Archived. Trong filter, mình sẽ lọc các task đã hoàn thành bằng cách chọn Done là checked.
Tiếp theo, mình sẽ tạo This Month View để xem tổng quan các công việc lớn trong tháng. Các bạn duplicate view hiện tại và đặt tên view mới là This Month. Vào Layout và chọn Calendar. Trong Properties, mình sẽ cho hiển thị Simple. Và Filters, mình sẽ xóa filter này đi và thêm filter mới khi task không phải là hobby, single task hay subtask. Tiếp theo, mình sẽ duplicate This Month View, sửa tên thành This Week. Vào Layout và chọn Timeline View. Và Properties, mình sẽ chọn hiển thị Done checkbox và di chuyển nó lên đầu tiên. Vậy là mình có thể tick nhanh các công việc như một to-do list. Các bạn vào lại Filters, xóa filter hiện tại đi và chọn Add Advanced Filter. Đầu tiên, chọn This Week is checked để lọc các công việc trong tuần này. Các bạn click vào dấu 3 chấm và chọn Turn into Group để nhóm các filter với nhau. Mình sẽ tạo thêm filter or days left lớn hơn hoặc bằng 0, nghĩa là chọn các task bắt đầu từ tuần này nhưng deadline là sau ngày hôm nay. Hoặc done is unchecked, nghĩa là các task chưa hoàn thành. Tiếp theo, mình sẽ tạo thêm một filter group nữa. Để bảng nhìn đỡ rối, mình chọn chỉ hiển thị các task là subtask hoặc single task. Và category không phải private. Trong trường hợp các bạn muốn phân chia các dự án và công việc thành hai nhóm là công việc cá nhân và công việc ở công ty. Sau đó, mình sẽ chuyển view từ month sang week. Mình sẽ vào sort để di chuyển due date. Done là descending để các công việc đã hoàn thành được chuyển lên đầu tiên. Sau đó, các bạn vào group. Chọn group by parent task. Mình chọn sort manual để tự do sắp xếp các nhóm parent task theo ý muốn. Do các single task không nằm trong parent task nào nên chúng sẽ nằm trong no parent task group. Tiếp theo, mình sẽ duplicate this week view để tạo today view. Các bạn vào filter, chọn days left lớn hơn hoặc bằng -1 và nhỏ hơn hoặc bằng 1 và done is unchecked, nghĩa là mình muốn hiển thị các công việc chưa hoàn thành và có deadline trong vòng hôm qua tới ngày mai. Mình sẽ xóa group này đi và gộp vào nhóm filter phía trên. Tương tự, mình chỉ muốn hiển thị các single task và subtask. Và to that is not empty. Tiếp theo, mình sẽ tạo một group filter thứ hai dùng để hiển thị các task có ngày bắt đầu trước khi hôm nay nhưng deadline sau ngày mai. Các bạn cứ chọn filter giống như mình hướng dẫn trong video nhé. Mình sẽ giải thích lại chỗ này một lần nữa. Group phía trên để lọc các task chưa hoàn thành và có deadline trong hôm qua tới ngày mai. Group phía dưới để lọc các task đã bắt đầu nhưng chưa hoàn thành và có deadline sau ngày mai. Tất nhiên đây chỉ là các gợi ý của mình. Các bạn có thể thay đổi filter để phù hợp với nhu cầu của bản thân. Mình sẽ sắp xếp lại các view theo thứ tự Today, This Week, This Month, Show All và Archived.
Đây là This Week View. Mình sẽ thử bỏ chọn Task 1.1 này và vào lại Today View xem nó có hiện ra không. Và đây là Task 1.1. Mình sẽ vào lại This Week View. Con số kế bên Parent Task, mình sẽ chọn hiển thị các task chưa hoàn thành, nghĩa là các ô unchecked của Den. Hiện tại, Parent Task 1 có 2 task chưa hoàn thành. Mình sẽ thử check Den Task 1.1. Các bạn có thể thấy con số đã tự động update sang 1. Tiếp theo, mình sẽ hướng dẫn các bạn tạo template trong database cho Parent Task. Trong nút New, các bạn chọn New Template. Mình sẽ chọn tên cho template là Parent Task. Mình sẽ tạo một link View of Database và chọn Data Source là Task Database. Chọn Table View từ Show All và đặt tên là View Subtask. Mình sẽ cho ẩn tất cả Properties và chỉ cho hiện Done và Due Date. Để các subtask tự động link với Parent Task thì khi thêm task mới, các bạn lưu ý nhớ vào Filter, chọn Parent Task, chính là Parent Task Template này. Sau đó, mình sẽ vào Sort, chọn Due Date là Ascending và Done là Descending. Mình cũng ưu tiên Done Property được xếp trước tiên. Các bạn cũng có thể add icon vào template để icon tự động hiển thị khi tạo Parent Task mới. Bây giờ mình sẽ test thử template trong Parent Task 1 này. Các bạn kéo xuống dưới trang sẽ thấy nút template ở đây. Click vào để áp dụng template. Và các bạn có thể thấy các subtask liên quan đến Parent Task này đã hiện ra. Sau đó, khi thêm các subtask mới vào table này thì chúng sẽ tự động link với Parent Task đang mở. Tiếp theo, mình sẽ tạo một link View of Database và chọn Data Source là Task Database phía trên. Mình sẽ chọn Today View và đổi tên thành On Day Items. Sau đó, vào Filters, mình sẽ xóa các filter cũ đi, tạo một filter group và tạo thêm một group con bên trong. Mình sẽ chọn Days Left nhỏ hơn hoặc bằng 1 và lớn hơn hoặc bằng 0 để hiện các meeting trong hôm nay và ngày mai. Hoặc Recurring is not empty để hiển thị các công việc mang tính lặp lại. Và Due Date is on or before tomorrow để hiện luôn các recurring task nếu chưa hoàn thành trước ngày mai. Và cuối cùng, mình sẽ chỉ cho hiển thị các công việc không phải là hobby, single task, subtask hay task. Các bạn có thể tùy chọn theo mong muốn nhé. Mình sẽ bỏ grouping đi. Click Today để đi đến hôm nay. Tiếp theo mình sẽ vào Properties, ẩn ô checkbox và cho hiển thị symbol. Trong Sort, mình sẽ bỏ chọn Done. Ok, mình sẽ tiếp tục duplicate view này và chuyển sang Calendar để xem tổng quan các meeting và recurring task trong tháng. Tiếp theo, mình sẽ tạo một link View of Database nữa. Mình sẽ chọn Table View từ Show On View và đặt tên là Quick Task. Trong Filter, mình sẽ chọn Tag is Single Task. Due Date is on or before today. Và Done is unchecked. Mình chọn các filter này để khi nhập công việc vào ô này, nó sẽ tự động tạo tag single task. Ngày là hôm nay và task chỉ ẩn đi khi tích vào ô checkbox. Các bạn vào Properties, chọn ẩn tất cả. Chỉ hiển thị ô Done checkbox để view nhìn tối giản nhất. Mình có thể thu hẹp độ rộng cột checkbox lại cho đẹp. Tiếp theo, mình sẽ tạo link View of Database nữa với Table View cho Parent Task Progress.
Các bạn vào Properties, chọn Hide All và cho hiển thị Priority, Deadline, Status và Progress Bar. Sắp xếp lại thứ tự. Sau đó vào Filter, chọn Status is not completed. Mình add vào Advanced Filter. Chọn Subtask is not empty, nghĩa là chỉ hiển thị các parent task. Và Task is not hobby. Bây giờ mình sẽ tạo Time Blocking Toggle. Mình sẽ tạo một database inline. Các bạn nhập giờ vào. Cột thứ hai mình sẽ đổi tên thành Monday và vẫn giữ là Multi-Select. Sau đó các bạn tạo các option tùy thích. Các bạn duplicate cột Monday để tạo Tuesday và các ngày khác. Để chia cột và tạo layout như template của mình, các bạn tạo các text blocks và chia cột với các block này trước. Và các thả để sắp xếp lại các database. Nếu các bạn có tạo template goals theo hướng dẫn của mình trong các video trước, các bạn có thể tạo Linked View of Goals Database vào đây để thường xuyên theo dõi các mục tiêu lớn trong tháng. Các bạn chọn Gallery View và Filter để chọn chỉ hiển thị tháng hiện tại. Vậy là chúng ta đã tạo xong database và các view trong Template Task Management. Để nâng cấp template của chúng ta hơn nữa, mình sẽ hướng dẫn các bạn tạo widget Time Progress Bar và Weather. Đầu tiên, các bạn vào trang indify.co. Sau khi tạo tài khoản và đăng nhập, các bạn chọn widget Live Progress Bar này, đặt tên cho widget. Các bạn tùy chỉnh các option trong đây nhé. Và mình muốn Dark Mode là view mặc định. Sau đó copy đường link widget và dán vào Notion. Có thể điều chỉnh kích thước widget nếu muốn. Bên cạnh đó, các bạn cũng có thể lấy Weather widget từ trang Indify. Các bạn tùy chỉnh các option trong đây nhé. Các bạn làm tương tự như khi nãy và dán vào Notion. Vậy là chúng ta đã hoàn tất template task. Trong video tiếp theo, mình sẽ hướng dẫn các bạn tạo template projects và cách link các parent task và project bằng cách sử dụng template. Nếu các bạn thấy các thông tin mình chia sẻ là bổ ích, hãy nhấn nút like và share nhé. Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn một ngày làm việc hiệu quả. Hẹn gặp lại các bạn.